đậu bộ về trễ, Thùy Dương 20 tuổi Hà Nội bất ngờ nghe thấy tiếng gầm rú, tiếng nẹt bô và tiếng còi inh ỏi từ xa. Dung tấp vào lề trong trạng thái run rẩy vì suýt sượt qua hung khí của một đám thanh niên đua xe. Bọn em đang đi thì tự dưng có 4-5 xe đấy mà kiểu bọn nó cầm cái phóng lợn đấy, đi tầm cả 100 cây hoặc là hơn 100 cây trên giờ ấy ạ, như kiểu sấm sét đi qua, phóng nhanh xong rồi là phải quẹt cái đấy xuống đường cho nó tóe cái lửa lên. Âm thanh inh ỏi, tai nạn kéo dài khiến nhiều người có nỗi ám ảnh với những quái xế. Lúc mà họ phát hiện là họ sắp tông mình thì họ bấm còi nhiều và họ hú lên để thỏa mãn sự sung sướng của họ. Khoảng cách giữa mình và cái đoàn đua xe đấy nó chỉ tính bằng cm thôi, rất là gần. Lúc đấy ngồi định thần lại 5-10 phút. Tâm sự về nỗi ám ảnh khi lần đầu đụng độ với quái xế, Thùy Dung kể hôm ấy chỉ hơn 10 giờ. Tại đường đi học quen thuộc, Dung và bạn một phen khiếp vía khi bị một nhóm thanh niên đua xe trêu ghẹo. Bạn của Dung sợ đến nỗi bật khóc. Cái khu chỗ em ở với cả cái trường cấp 3 em học ấy ạ, thì nó lại gần cái trục đường Lê Trọng Tấn, đường lớn, xong rồi đi lên một tí thôi là nó sẽ rẽ ra được đại lộ Thăng Long ấy ạ. Các bạn ấy đua ở quanh cái dọc cái tuyến đấy ạ. Không đội mũ bảo hiểm, xe không gương, đi mấy cái xe mà nẹt bô xong rồi rú một phát là từ đầu đường mà cuối đường vẫn nghe thấy tiếng ấy. Thì các bạn ấy chỉ đi xe quay bình thường thôi, nhưng mà độ cái tiếng xe nó không to cả cái xe phân khối lớn. Bọn em lúc ấy là đang đi thẳng thì các bạn ấy từ đằng sau phóng vượt qua mặt bọn em, qua được một đoạn rồi bắt đầu nó quay lại, nó gọi cứ hú em ơi ấy ạ. Em với bạn em lúc đấy dừng lại ngay lập tức giữa đường. Xong rồi là bạn em bắt đầu nó đừng nó khóc thì sợ mấy cái đấy ạ, thành ra là nó khóc luôn ở đấy. Xong rồi là em phải đưa nó về. Chắc chắn bọn đấy sẽ không quay lại nữa thì bọn em mới đi, nhưng chắc cỡ cũng phải 5-6 phút ạ, chỉ cần hơi nghe thấy tiếng đấy thôi. Các bạn ấy đi cũng khá là xa bọn em ấy, bọn em nó phải đi rất là chậm lại, xong rồi đi tấp thẳng vào lề đường luôn. Còn có những đoàn nào mà kiểu nghe cảm giác kiểu tiếng rất là nhiều xe ấy, là bọn em phải đi đâm thẳng lên vỉa hè đứng ở trên đấy luôn, không đi tiếp nữa. Đợi đến khi nào mà nhóm đấy đi qua hẳn rồi thì bọn em mới dám đi tiếp, tại vì là nếu không thì các bạn ấy kiểu cứ đi lạng lách ấy ạ, thì mình cũng chẳng biết được là mình sẽ bị như thế nào nếu mà mình còn đi tiếp. Vô tình các bạn ấy chỉ cần lạng một phát thôi thì bọn em kiểu cũng bị dính đạn rồi, chứ không phải là do bọn em đi sai hay gì cả. Tương tự Dung, Thùy Linh 23 tuổi ở Hà Nội cũng đã từng chạm mặt với hung thần đường phố này, chỉ cách va chạm vài cm. Lúc đấy là khoảng tầm 10:30-11 giờ. Đến đoạn tầm Phan Chu Trinh thì mình có thấy tiếng còi xe và đèn pha từ xa nó chiếu lại lóa luôn mắt mà. Đơ ra vài giây xong lúc đấy mình mới nhận ra là có một đoàn đua xe. Trong đoàn đua xe đấy nhìn rất là trẻ, 13, 14 hoặc là 15 tuổi, nói chung là chưa đến 18 tuổi. Cái đoàn xe đấy là gần tông trực diện với mình rồi và tiếng còi xe rất là to và nó cứ to dần đều khi mà họ tiến lại gần mình. Mà họ phát hiện là họ sắp tông mình thì họ bấm còi nhiều và họ hú lên để thỏa mãn sự sung sướng của họ, phi nhanh và lề để mà né. Sau khi mình dừng xe khoảng tầm vài giây thì cái đoàn xe đấy nó vụt qua mình tầm hơn chục xe, khá là nhanh, cũng phải tầm 80-90, tại vì khoảng cách giữa mình và cái đoàn đua xe đấy nó chỉ tính bằng cm thôi, rất là gần. Lúc đấy mà mình mà không tránh kịp thì chắc là không ngồi đây nữa rồi. Lúc đấy tim mình đập nhanh và tay chân run, cảm giác mình không đứng vững được ấy. Lúc đấy mình đang chống xe, mình phải ngồi định thần lại một tầm 5-10 phút xong rồi mình mới đi được. Không có một lời xin lỗi, không có gì cả, và họ cứ thế cứ phóng qua thôi. Mình mất thời gian để mà định thần lại trong vòng tối hôm đấy, để lại nỗi sợ trong lòng mình. Gần đây, tình trạng quái xế đua xe thông chốt đang là nỗi ám ảnh của nhiều người đi đường. Hàng chục xe máy đua xe ở ngã tư Bà Triệu, Trần Hưng Đạo, Hà Nội đã đâm phải một phụ nữ khiến người này tử vong tại chỗ. Ngày 11 tháng 11, Công an các tổ công tác cảnh sát đặc biệt 141 Công an thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều kế hoạch xử lý đua xe, cổ vũ đua xe trái phép, thanh thiếu niên lạng lách. Chỉ trong 2 ngày cuối tuần, cơ quan chức năng tạm giữ 53 phương tiện vi phạm. Trong 9 tháng đầu năm 2024, ở Hà Nội gần 800 phương tiện đã bị bắt giữ vì hành vi này. Trước đó, công an liên tục có các đợt ra quân bắt giữ, song các nhóm thiếu niên này vẫn tìm cách hoành hành, thông chốt xử phạt. Đoàn Văn Đạt, 23 tuổi, sống gần một con đường liên tỉnh tại Bình Phước cho biết, đây là địa bàn nóng của những tay đua cấp 3. Dù tai nạn xảy ra như cơm bữa, chính quyền địa phương liên tục áp chế, song không hiệu quả. Một con đường liên tỉnh từ Bình Phước đi Lâm Đồng sẽ có những cái khung giờ mà không có cái xe lớn nào qua cả, thì thường là họ sẽ có xe ở đấy. Bây giờ thì xung quanh xóm mình là ai cũng sợ cái đường đó hết. Nếu mà có việc đi
thì sẽ đi vào buổi sáng chứ không có dám đi cái đường của buổi tối nữa. Cái đường đó kiểu nó thành một cái chuyện rất rồi, người lớn đe dọa con nít luôn. Con đường đó từ xưa đến giờ đã nổi tiếng là con đường hay tai nạn rồi. Trên cấp 3 buổi trưa lúc tụi nó tan học nó cũng rủ chạy trên cái đường đấy. Học sinh cấp 3 sau người tụi nó tự tông nhau, tụi nó té ra. Tai nạn thì tuần nào cũng có, nó nhiều đến cái tức là kiểu cái xóm của tụi mình nghe cũng không có quan tâm luôn. Thế là ở tai nạn ở cả luôn kiểu vậy luôn. Lúc đó là tổ dân phố có đến về để cấm cái đường đua đó, nên vẫn có biển báo cấm đua xe. Mấy buổi tối có khi không phải là họ từng đua đâu mà có khi họ chạy đua với dân quân nữa. Người dân xung quanh báo lên chính quyền cũng nhiều, thì nghĩa là họ bắt cờ giảm tốc. Cái đường này được xe liên tỉnh, nên là cái ý tưởng này bác bỏ xung quanh chỗ đó là người dân đóng kín cửa, người ta ngủ, người ta sống tiếng ồn đó luôn. Hồi nhà của anh trai mình xây ở đó là cái bếp cầu đất, đó là cái cổng đường người ta vượt nước sâu ở dưới mặt đường lùi cỡ 5-6 mét đó, hoặc là 10 mét luôn, tránh cái tiếng ồn đó. Và để họ tránh một số trường hợp là có thể xe nó đâm thẳng vào nhà họ, đâm vào cổng. Cái tình trạng này xảy ra cũng phải được cả chục năm nay rồi. Từ lúc mình nhận thức được là nó đã phải từ chục năm nay rồi, nên là nếu mà có biện pháp gì thì cũng thử hết rồi, nên chắc là họ quyết định sống chung luôn. Bộ Công an từng đề xuất nội dung tịch thu xe máy của người đua xe trái phép, song nhiều trường hợp vẫn chưa thể thực hiện triệt để, bởi theo luật hiện hành, cơ quan chức năng chỉ được phép tịch thu nếu xe đó của chính người đua xe trái phép. Từng suýt bị vạ lây vì những quái xế đường phố, Thùy Linh chọn cách tránh hẳn những cung đường lớn, không ra khỏi nhà sau 10 giờ tối. Mình cũng chuẩn bị tâm lý, mỗi lần đi về muộn là mình đều đi chậm với cả đi sát lề để có gì thì mình còn phải đóng kịp. Trước đấy là mình hay đi chơi về tầm 10 rưỡi 11 giờ. Sau ngày hôm đấy thì mình cũng ít khi về muộn, tầm đấy tầm 10 giờ hơi là mình bắt đầu đi về rồi. Hoặc là nếu mà xác định là đi chơi về muộn thì mình sẽ gọi bạn qua đó, chứ mình không dám tự đi xe nữa. Theo ông Nguyễn Văn Thanh, Phó Giám đốc Trung tâm Kỹ năng sống văn hóa Việt Nam, tình trạng đua xe trái phép trong thanh thiếu niên xuất phát từ nhiều yếu tố sâu xa. Một trong số đó là do thiếu hiểu biết và ý thức pháp luật ở một bộ phận giới trẻ hiện nay. Phụ huynh được cho là phải có trách nhiệm trong việc quản lý con em sử dụng phương tiện giao thông. Sự dễ dãi của nhiều phụ huynh khi cho phép con đi xe máy là nguyên nhân dẫn đến các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng. Mới đây, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà yêu cầu cần phải mạnh tay trong việc xử lý những hành vi nguy hiểm cho xã hội, cần nghiên cứu quy định tịch thu và xử lý phương tiện vi phạm. Theo Phó Thủ tướng, cần sửa quy định theo hướng cứ đua xe trái phép là tịch thu phương tiện, không nói nhiều, không cần biết chủ phương tiện là ai. Trong dự thảo nghị định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực đường bộ do Bộ Công an soạn thảo cũng đưa ra nhiều hướng giải quyết để hạn chế tình trạng trên, như tăng chế tài xử phạt nặng những người giao xe cho những đối tượng không đủ điều kiện lái xe, có thể khởi tố hình sự người giao xe nếu để xảy ra tai nạn nghiêm trọng.